video này nhé, sắp xếp tác giả Việt Nam này này. Đấy, thì mình có thể giải quyết được vấn đề đấy, đúng không? Các bạn sẽ cần phải làm mấy cái công đoạn. Công đoạn thứ nhất là gì? Mình phải tách tiếng Anh tiếng Việt này. Có bạn Hoàng, đúng không? Đấy, câu hỏi này đấy, rất là nhiều bạn hỏi cái phần này, thì tôi nghĩ là cái buổi học ngày hôm nay nó cũng trả lời cho được rất nhiều bạn, đúng không? Thì nó lưu ý này, cái Zotero và EndNote nó là hai cái phần mềm khác nhau, cho nên là cái phần trích dẫn ở trên EndNote và Zotero thì nó không không đồng bộ được với nhau. Các bạn có thể trích dẫn hai cái ở trên một văn bản cũng được, nhưng mà hai cái đấy nó không hòa được với nhau đâu. Đấy. Nhưng mà các bạn có thể chuyển đổi các cái style. Đây, cái câu hỏi này của bạn là như này này, của bạn Hoàng như này, tôi đọc lại để cho một số bạn chưa biết cái phần này, hoặc là có chung ý nghĩ, đúng không, để chúng ta rõ về cái phần này. Bạn Hoàng, bạn hỏi là thầy cho em hỏi, một văn bản đã được trích dẫn bằng EndNote giờ có thể đồng bộ và trích dẫn tiếp bằng Zotero không? Thì câu trả lời của tôi là không nhá, không thể làm được cái việc đấy, bởi vì là Zotero và EndNote nó là hai cái phần mềm khác nhau, nó quản lý khác nhau. Đấy. Chúng ta đang trích dẫn bằng EndNote rồi, sau đó chúng ta trích dẫn bằng Zotero thì nó lại tiếp tục nó đẩy xuống phía dưới rồi, hai cái nó không hòa với nhau. Thế thì có một số bạn hỏi tôi là làm sao để chuyển cái nọ sang cái kia ấy. Thì chúng ta có thể chuyển cái thư viện thôi, tức là cả thư viện đấy nó đang ở Zotero mình có thể chuyển sang EndNote, hoặc là đang ở EndNote mình chuyển sang Zotero bằng cách là mình xuất ra cái file dạng XML đấy, cái file dạng XML này nhé, có tên là XML đấy. Thế thì khi chúng ta chuyển cái thư viện từ Zotero sang EndNote thì nó cũng không trích dẫn cho chúng ta, mà chúng ta chỉ có cái thư viện đấy thôi, và sau đó thì chúng ta lại phải trích dẫn, tự trích dẫn từ trên xuống đấy, trích dẫn lại, đúng không? Đấy, không có tự động. Đấy. Bạn Đoàn Thị Vân Anh, lúc nãy tôi vừa trả lời rồi đấy. Bạn Đoàn Thị Vân Anh, bạn lại tiếp tục bạn hỏi là em muốn nhờ thầy hướng dẫn cách để trích dẫn được tiếng Anh và tiếng Việt riêng, em cảm ơn thầy ạ. Thế thì cái này thì nói lại một lần nữa là Zotero không làm được, và các bạn muốn làm thì các bạn sẽ làm bằng EndNote nhá. EndNote thì các bạn lên EndNote, các bạn đánh chữ là tách tiếng Anh Việt EndNote, sau đó thêm chữ Vũ Duy Kiên vào. Đấy. Thì các bạn sẽ tìm thấy cái video, ở đây nó có mấy cái video, cái video mới nhất của tôi này nó cập nhật, đấy là cái video hướng dẫn này, tách này này. Đấy, xem cái video này nhá, và học EndNote thì các bạn có thể làm được cái việc đấy. Tôi gửi vào đây nhá. Đấy, tải về. Rồi. Ngoài ra thì các bạn lưu ý này, thì cái phần mềm quản lý trích dẫn này này thì nó không, khi mà nó sắp xếp tên của tác giả đấy, thì chúng ta có cái phần là tách tiếng Anh tiếng Việt này, sau đó lại sắp xếp theo tên của tác giả đấy, đúng không? Thế thì tên tác giả của người Anh ấy thì họ sẽ trích dẫn, họ sẽ viết cái tên của cái người đấy ở đầu tiên, nhưng mà tên của người Việt nó khác tên của người Anh. Ví dụ như Vũ Duy Kiên chẳng hạn, đấy thì nó sẽ sắp xếp theo cái tên tên Kiên của tôi ấy, chứ không phải sắp xếp theo tên là tên họ tôi là Vũ. Thế nên là chúng ta cần phải có cái mẹo nữa để mình có thể làm cái việc này. Các bạn xem lên cái video này nhé, sắp xếp tác giả Việt Nam này này. Đấy, thì mình có thể giải quyết được vấn đề đấy, đúng không? Các bạn sẽ cần phải làm mấy cái công đoạn. Công đoạn thứ nhất là gì? Mình phải tách tiếng Anh tiếng Việt này, sau đó thì các bạn phải sắp xếp theo tên tác giả tiếng Việt này, tên tác giả người Việt này. Đấy, sau đó thì chúng ta sắp xếp theo cái tên của tác giả đầu tiên. Đấy, thậm chí đôi khi chúng ta cần phải sắp xếp theo năm nữa, đúng không? Theo theo tiêu đề của bài báo nữa chẳng hạn, ví dụ như thế. Đấy. Rồi. Xin chúc mừng bạn đã xem hết video này cùng với Vũ Duy Kiên. Để không bỏ lỡ các video tiếp theo, hãy đăng ký vào nút hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem các video tiếp theo ở phía bên tay trái hoặc bên tay phải. Hẹn gặp lại bạn ở trong các video tiếp theo của tôi.